Chồng tôi không ngờ được. Anh ở bên Bạch Nguyệt Quang một tuần không về nhà, mà khi gặp lại vợ là tôi lại tỏ ra vô cùng nhiệt tình. Ngay cả khi anh ta nửa đêm muốn đến chăm sóc Bạch Nguyệt Quang, tôi cũng tự tay tiễn anh ra xe. Chỉ vì tối hôm ấy Bạch Nguyệt Quang ly hôn, vô tình nhìn thấy người phụ nữ đó, mắt đỏ hoe hỏi anh, em đã trở về rồi, anh còn nguyện ý cho em một mái ấm không? Chu Thực Nghiệp chần chừ một lúc, kiên định trả lời, nguyện ý. Khoảnh khắc đó tôi biết, tôi nên trả lại vị trí này rồi. Sáng sớm hôm sau, tôi đưa tờ thỏa thuận ly hôn đã ký cho Chu Thực Nghiệp, nhưng anh ta lại chẳng thèm nhìn, đã ký tên mình ngay lập tức, rồi cầm lấy cặp tài liệu, vội vã rời đi. Tôi nhìn bóng lưng anh ta mà cười tự giễu, thì ra bao năm hôn nhân của chúng tôi, trong mắt anh ta còn không bằng một cuộc điện thoại. Còn nửa tháng nữa là hết thời gian suy nghĩ ly hôn, tôi bắt đầu thu dọn hành lý của mình. Đầu tiên là nói lời tạm biệt với người thân và bạn bè, nhưng thật bất ngờ, Chu Thực Nghiệp lại đến đón tôi về nhà. Trên đường về, tiếng mưa rả rích, trong xe lại vô cùng yên tĩnh. Đối mặt với tôi, người vợ năm xưa vì hiểu lầm mà cưới Chu Thực Nghiệp thoáng dao động, vài lần định mở miệng lại không biết nói gì. Sau một lúc lâu im lặng, anh mới chợt nhớ ra điều gì đó. Thanh Oanh, nửa tháng trước, cái văn bản mà em bảo anh ký là gì vậy? Tôi khẽ nhếch môi. Đến giờ mới nhớ ra để hỏi sao. Suốt thời gian qua, anh cứ xoay quanh Tô Kỳ Dao, sao còn để tâm mấy chuyện nhỏ nhặt này? Tôi đang định mở lời, thì điện thoại của Chu Thực Nghiệp lại vang. Thực Nghiệp, em uống hơi nhiều, đau đầu quá, anh đến đón em được không? Giọng nói bên kia mang theo chút nũng nịu. Ngón tay dài và thon của Chu Thực Nghiệp nắm chặt vô lăng, trở nên tái nhợt. Vẻ mặt anh ta cũng đột ngột. Tô Kỳ Dao, anh đã nói với em rất nhiều lần rồi, anh đã kết hôn rồi. Đầu dây bên kia im lặng một lúc mới lên tiếng. Kết hôn thì sao chứ, năm đó cô dâu trong hôn lễ vốn nên là em mà. Giọng điệu thản nhiên đó khiến Chu Thực Nghiệp tức giận. 3 năm kết hôn, tôi thấy được, luôn là dáng vẻ lạnh lùng. Đây là lần đầu tiên tôi thấy anh mất kiểm soát. Anh bất ngờ đạp phanh xe. Anh ta đạp phanh xe mạnh mẽ, lốp xe ma sát với mặt đường tạo nên âm thanh chói tai. Thế anh có đến không? Bên kia điện thoại im bặt không trả lời. Một lúc sau, giọng bên kia nghẹn ngào đầy áy náy. Từ nay về sau em sẽ không làm phiền anh nữa. Rất nhanh sau đó điện thoại cũng ngắt máy. Nhưng sắc mặt của Chu Thực Nghiệp lại chẳng hề dịu đi, ngược lại càng u ám hơn. Ngón tay anh ta gõ nhẹ lên vô lăng. Một lúc sau rốt cuộc cũng hoàn toàn thỏa hiệp, như chấp nhận số phận, gõ vài chữ, gửi địa chỉ qua đi. Sau khi thấy địa chỉ bên kia gửi đến, anh quay đầu lại, mặt đầy áy náy. Tôi biết anh định nói gì, liền mở miệng trước, anh có việc thì cứ đi làm đi, tôi gọi xe về là được. Nhìn tôi mở cửa xe, che ô bước xuống, Chu Thực Nghiệp rốt cuộc vẫn cảm thấy áy náy, khẽ nói, chờ anh xong việc, anh sẽ về với em. Tôi gật đầu. Tôi đứng trong mưa, nhìn theo bóng dáng anh ta lái xe đi xa dần, trong mắt tràn đầy cảm xúc phức tạp. Đây là năm thứ 7 tôi thích Chu Thực Nghiệp, đến giờ tôi vẫn còn nhớ, lần đầu tiên ở sân bóng rổ, tôi đã yêu anh ấy từ cái nhìn đầu tiên. Anh mặc đồng phục bóng rổ, cao lớn rắn giỏi, một mình phá vỡ hàng phòng ngự của đối phương, trở thành tâm điểm sôi nổi của cả sân. Những fan nữ bên cạnh hò hét, còn giới thiệu với bạn học mới đến về Chu Thực Nghiệp, người nổi bật nhất học viện An Cơ, xuất thân từ gia tộc Chu ở Kinh Bắc. Chỉ tiếc là chàng trai này trong tim chỉ có thanh mai trúc mã. Tô Kỳ Dao, người đã yêu anh suốt bao năm. Vì Tô Kỳ Dao, anh có thể tiêu tiền như nước, thuê nguyên khu vui chơi để tạo bất ngờ, tổ chức sinh nhật cho cô ấy, thậm chí hạ mình, cầu xin quay lại trước mặt toàn trường, chỉ vì có người tỏ tình với anh. Tô Kỳ Dao giận dỗi trẻ con mà chặn anh. Anh có thể chờ trong tuyết đến khi tay tê cứng, dù cho Tô Kỳ Dao chỉ vì đi làm móng với bạn cùng phòng mà cho anh leo cây, anh cũng chẳng oán trách nửa lời. Suốt 4 năm đại học, tôi đã nghe vô số câu chuyện tình giữa Chu Thực Nghiệp và Tô Kỳ Dao. Tôi luôn nghĩ rằng mình sẽ giống như những nhân vật phụ trong tiểu thuyết ngôn tình, chứng kiến họ có một cái kết viên mãn. Cho đến 2 năm trước, sau khi Chu Thực Nghiệp tốt nghiệp, anh lập tức muốn cưới Tô Kỳ Dao về nhà. Tôi không nhận được thiệp mời, nhưng vẫn tham dự lễ cưới thế kỷ đó, với tư cách là bạn cùng lớp. Kết quả là lễ cưới đã bắt đầu rồi mà Tô Kỳ Dao vẫn không xuất hiện. Chu Thực Nghiệp phát điên, gọi Red Bull 999 của nhưng chỉ nhận lại là một tin nhắn: em không muốn kết hôn sớm như vậy, em đã ra nước ngoài rồi. Sự kiên nhẫn của Chu Thực Nghiệp đã cạn kiệt vào ngày hôm đó. Anh không còn chiều chuộng sự bướng bỉnh của cô ta nữa, anh trực tiếp cầm micro lên. Hôm nay, tôi, Chu Thực Nghiệp, quyết định đổi cô dâu. Xin hỏi có quý cô độc thân nào muốn lên không? Tôi vốn luôn im lặng ít nói, không có chút tồn tại nào. Vậy mà khoảnh khắc ấy, tim tôi đập thình thịch. Tôi biết rất nhiều người thích Chu Thực Nghiệp, thế nên khi anh vừa dứt lời, tôi đã lập tức đứng dậy. Hôm ấy, tôi khoác lên mình chiếc váy cưới không vừa vặn, gả cho người thậm chí không nhớ nổi tên tôi. 3 năm sau ngày cưới, vợ chồng chúng tôi giữ lễ nghĩa, tôn trọng luôn nhau, hòa bình không sóng gió. Cho đến hơn 1 tháng trước, Tô Kỳ Dao trở về nước. Tôi nhìn người đàn ông ấy, vừa cố gắng kìm nén, vừa không nhịn được mà lại gần cô ta. Tôi hiểu rằng giấc mộng này đã đến lúc tỉnh lại. Tôi nên trả lại vị trí phu nhân nhà họ Chu.
thành toàn cho tình si của anh ấy và cũng là giải thoát cho chính mình. Trong cơn mưa như chút nước, tôi gửi cho Chu Thực Nghiệp tin nhắn. Văn bản anh hỏi đến được đặt trong ngăn kéo bên ghế phụ lái của anh, muốn biết là gì thì tự mở ra xem đi. Cho đến nửa tiếng sau, tôi mới về đến nhà, Chu Thực Nghiệp mới nhắn lại một câu, không cần xem. Thứ em để anh ký, chắc chắn sẽ không hại anh đâu, chính là ý anh sẽ không xem. Phải rồi, anh còn đang vội đi đón Tô Kỳ Dao uống say kia mà, làm gì còn thời gian để quan tâm, dù nó ở ngay trong tầm tay anh. Cơn mưa kéo dài suốt cả ngày, tới tận chiều hôm sau mới tạnh. Tôi vẫn ở nhà suốt, lặng lẽ xóa hết tất cả bài đăng liên quan đến hôn nhân của chúng tôi trên mọi nền tảng, xóa hết bạn bè xong. Tôi thoát ra, lập tức thấy bài đăng mới nhất của Tô Kỳ Dao. Là 9 tấm ảnh thẹn thùng trên du thuyền, từng góc chụp đều hoàn hảo. Lộ ra bàn tay thon dài của một người đàn ông. Tôi biết đó là Chu Thực Nghiệp và cũng biết Tô Kỳ Dao đang cố ý khiêu khích, nhưng giờ tôi đã không còn bận tâm đến những chuyện nhỏ ấy nữa. Tôi tắt điện thoại, đứng dậy vào bếp, chuẩn bị tự tay trộn một đĩa salad. Bữa tối vừa xong, Chu Thực Nghiệp đột nhiên trở về, nhìn thấy chiếc bánh anh ấy mang theo, tôi ngẩn người một lát. Anh không phải không thích đồ ngọt sao? Sao lại đột nhiên mua bánh vậy? Chu Thực Nghiệp bước tới, thấy bữa tối của tôi, khẽ nhíu mày. Hôm nay là sinh nhật em đó. Em quên rồi sao? Sao lại ăn đơn giản thế này? Tôi giữ người, năm tôi 4 tuổi. Bố mẹ tôi đã ly hôn, gửi tôi cho bà nội chăm, đến năm 15 tuổi thì bà mất. Tôi không còn ai bên cạnh và cũng chưa từng tổ chức sinh nhật nữa, nhưng trong 3 năm gả cho Chu Thực Nghiệp, năm nào anh cũng nhớ, dù bận rộn đến đâu cũng sẽ về nhà cùng tôi mừng sinh nhật. Khi tôi đi xa trở về, anh lo lắng cho sự an toàn của tôi sẽ đích thân ra sân bay đón nếu trời mưa rông. Anh biết tôi sợ, sẽ nhẹ nhàng ôm tôi vào lòng. Tôi từng nghĩ rằng những sự quan tâm và dịu dàng vô tình đó chính là yêu. Cho đến ngày kỷ niệm 1 tháng kết hôn, Chu Thực Nghiệp lấy cớ công ty có việc, hủy bữa tối dưới ánh nến đã đặt trước. Trong lúc thất vọng, Viên Viên gọi tôi ra quán bar đưa áo khoác. Tôi lại vô tình bắt gặp Tô Kỳ Dao. Cô ta say đến mức không còn tỉnh táo, ôm lấy người đáng lẽ đang tăng ca ở công ty, nhất quyết không chịu buông tay. Chu Thực Nghiệp mặt lạnh tanh, giận dữ kéo Tô Kỳ Dao ra. Buông tay ra cho anh, em coi anh là cái gì? Như vợ Nhật của Kim Lân à? Muốn nhặt lại thì nhặt à? Tô Kỳ Dao hoàn toàn không nghe lời anh nói, dùng đôi tay run rẩy ấy lại ôm chặt lấy eo anh, lặp đi lặp lại, không chút chán chường. Cuối cùng Chu Thực Nghiệp cũng nhượng bộ, đầu hàng. Anh đứng yên tại chỗ, cúi đầu đầy nhẫn nhịn, nhìn anh như thế, giọng nói của anh đầy cam chịu. Tô Kỳ Dao, em rốt cuộc muốn anh phải làm sao với em đây? Khoảnh khắc ấy, túi đồ trong tay tôi rơi phịch xuống đất. Trong đầu tôi thoáng qua biết bao hình ảnh. Đôi bàn tay từng nắm chặt nhau giữa đám đông chen chúc, chiếc ô nghiêng nghiêng trong cơn mưa vừa dứt, bóng dáng mặc lễ phục tốt nghiệp quỳ gối cầu hôn. Từng khoảnh khắc đó đều là minh chứng Chu Thực Nghiệp yêu Tô Kỳ Dao sâu đậm. Tôi từng tận mắt chứng kiến tất cả, nên không thể chối bỏ sự thật ấy. Dù đã kết hôn 3 năm, dù tôi đã trở thành vợ anh ấy, dù tôi từng được anh ấy quan tâm đôi chút, cũng không thể phủ nhận. Nói chính xác hơn, chút tốt đẹp mà Chu Thực Nghiệp dành cho tôi chẳng qua chỉ là thứ tôi trộm được từ Tô Kỳ Dao. Trong lúc cô ta tạm rời khỏi sân khấu, tôi nắm lấy chút ngọt ngào ít ỏi đó, đã ngây thơ tưởng mình có được cả thế giới. Nhưng thực chất, tôi chưa từng có được anh ấy. Dù chỉ 1 giây 1 phút, nên khi nhìn thấy con số 24 trên chiếc bánh, trong lòng tôi không có gợn sóng nào, tôi chỉ khẽ mỉm cười lễ phép và nói một câu, cảm ơn. Chu Thực Nghiệp thắp nến lên, mỉm cười nhẹ nhàng. Thanh Oanh, chúng ta là vợ chồng mà, đừng nói mấy câu khách sáo như cảm ơn, ước một điều đi. Tôi gật đầu. Vừa định đứng dậy thì điện thoại của Chu Thực Nghiệp reo lên, nhìn ánh mắt anh khẽ run rẩy. Tôi đã đoán được người gọi là ai, liền ngồi xuống lại. Quả nhiên đúng như tôi nghĩ, 1 phút sau, cuộc gọi kết thúc, Chu Thực Nghiệp cũng rời đi. Nghe tiếng xe xa dần ngoài cửa sổ, khóe môi tôi nhếch lên cười nhạt. Trong phòng không bật đèn, ngọn nến chập chờn chiếu bóng dáng cô độc của tôi lên vách tường. Tôi chắp tay trước ngực, ước một điều cho tuổi 24, một tuổi mới. Thanh Oanh sẽ không thích Chu Thực Nghiệp nữa. 3 ngày sau, buổi họp lớp của khóa 21 học viện, tôi đến nơi mới biết Chu Thực Nghiệp cũng tới. Anh ta được vây quanh ở trung tâm, vừa thấy tôi liền bước tới ngồi cạnh. Thấy hai người ngồi cạnh nhau, bầu không khí trong phòng trở nên gượng gạo. Tôi biết lý do là vì mình. Dù sao trong mắt các bạn đại học năm xưa, việc tôi lấy Chu Thực Nghiệp chẳng qua là trèo cao mà thôi, nên ai cũng xem thường tôi. Nhưng tôi không bận tâm đến những lời đàm tiếu độc địa ấy, lặng lẽ ngồi yên, bình thản không phản ứng. Lúc ấy lớp trưởng đến muộn mang theo một chiếc hộp giấy lớn, vừa bước vào đã bắt chuyện với mọi người. Hôm nay mời mọi người đến họp lớp, một là để gắn kết lại tình cảm, hai là năm đó chúng ta từng viết thư gửi cho chính mình 5 năm sau, giờ đúng lúc vừa tròn thời hạn. Hôm nay cùng nhau đọc lại nhé. Mọi người lập tức ùa lên. Náo nhiệt không thôi, vậy thì chơi trò thú vị chút đi. Mỗi người rút ngẫu nhiên một bức thư để đọc lớn, cái này hay đó.
để tớ rút đầu tiên. Nam sinh hoạt bát nhất lớp chen vào giữa đám đông. Là người đầu tiên rút một lá thư, mấy người xung quanh không rõ nội tình liền giục anh ta. Mau mở ra đi. Anh ta khẽ hắng giọng, rồi đọc lên, Thanh Oanh 5 năm sau. Em sống ổn chứ? Hiện tại tớ đang viết bức thư này cho cậu dưới ánh nắng. Dù không biết khi đọc lá thư này, cậu đang ở đâu, có tâm trạng gì, nhưng tớ muốn gửi gắm cảm xúc lúc này đến cậu. Nghe xong đoạn đầu tiên, cả căn phòng bỗng trở nên tĩnh lặng. Ánh mắt mọi người đều đổ dồn về phía tôi. Chu Thực Nghiệp đang nghịch điện thoại bên cạnh, cũng ngẩng đầu lên, vẻ mặt bất ngờ nhìn về phía người bên cạnh, khuôn mặt vốn ít biểu cảm của tôi. Nghĩ đến nội dung trong thư, tim tôi như khựng lại. Nam sinh liếc nhìn tôi, cười gian rồi tiếp tục đọc. Năm nay cậu 19 tuổi, mới vào năm 2 đại học và đã thích Chu Thực Nghiệp, nhưng anh ấy không biết điều đó. Thực ra cho dù biết thì cũng chẳng có gì thay đổi, bởi vì anh ấy đã có người trong lòng. Tình cảm thầm kín ấy của cậu đã định trước là sẽ không có kết quả. Có thể cậu sẽ hỏi tớ rằng, nếu biết vô vọng rồi, tại sao vẫn không chịu từ bỏ? Tớ muốn nói với cậu rằng, người tớ thích là chàng trai ấy. Giữa tiếng vẫn kiên cường bước lên không do dự, là anh ấy trong chiều gió đã vô tình chắn bóng rổ bay về phía tớ, là anh ấy khi từ chối lời tỏ tình của người khác vẫn giữ thái độ lịch sự và chân thành. Mỗi sáng sớm, người quay đầu lén nhìn anh đến mỏi cổ chính là tớ. Khi nghe tin anh bị thương lúc chơi bóng, dưới mưa bão lén lút đặt thuốc vào ngăn bàn anh, là tớ. Người viết tên anh kín cả trang nhật ký, là tớ. Có lẽ suốt đời này anh cũng sẽ chẳng nhớ đến tớ là ai, nhưng không sao cả, bởi vì yêu thầm vốn dĩ là một cuộc hỗn loạn của riêng mình. Lá thư kết thúc, cả phòng im phăng phắc. Chu Thực Nghiệp toàn thân đột nhiên cứng đờ. Bỗng dưng anh nhớ lại buổi lễ cưới khiến mình không muốn hồi tưởng vào năm ấy, nhớ lại ánh mắt của mọi người lúc đó, và bóng hình kiên quyết đứng dậy, bước đến bên cạnh anh mà không hề do dự. Cho đến giây phút này, anh mới thực sự hiểu tại sao tôi lại đồng ý lấy anh. Không phải như lời người ta nói, rằng tôi muốn trèo cao, chẳng qua là vì tôi đã thầm yêu anh suốt nhiều năm mà thôi. Chỉ trong một khoảnh khắc, trái tim bấy lâu trầm lặng của anh không hiểu vì sao lại đập nhanh hơn hẳn. Trong lúc xúc động, anh rất muốn hỏi rõ tất cả những điều nghi ngờ trong lòng, muốn làm rõ tất cả, nhưng còn chưa kịp mở miệng, điện thoại của Tô Kỳ Giao lại gọi tới. Thực Nghiệp, em đang dưới lầu hội sở bị mấy tên côn đồ chặn đường. Cô ta còn chưa nói hết câu, sắc mặt Chu Thực Nghiệp đã thay đổi. Anh lập tức đứng dậy lao xuống lầu, vừa nhìn thấy đám tóc vàng đó, anh đã vung nắm đấm. Vì quá giận, anh ra tay tàn bạo không chút nương nhẹ, mấy cú đấm đã khiến đối phương mồm miệng đầy máu. Những người phía sau kéo đến, vội vàng che chắn cho Tô Kỳ Giao. Cô ta vừa khóc vừa kêu, có tên xăm trổ đã sàm sỡ tay cô ta. Chu Thực Nghiệp nghe xong, liền cầm thanh sắt bên cạnh, đập thẳng xuống tay tên đó. Một tiếng hét thảm vang lên khắp trời. Tôi vội chạy xuống lầu và nhìn thấy cảnh tượng ấy, bàn tay bê bết máu kia bị đánh đến mức gần như tàn phế. Tôi sững người, vô thức ngẩng đầu nhìn về phía Chu Thực Nghiệp, nhưng chỉ thấy bóng lưng anh đang che chắn cho Tô Kỳ Giao mà rời đi. Người vừa mới ra tay quyết liệt lạnh lùng kia, giờ đây lại dịu dàng vô cùng, nói lời dỗ dành nhẹ nhàng. Sự quan tâm đó tôi chưa từng có được. Tôi cúi mắt xuống, che đi cảm xúc nơi đáy mắt, cười nhạt đầy tự giễu, rồi lặng lẽ quay người trở về nhà. Mãi đến nửa đêm Chu Thực Nghiệp mới trở về, thấy tôi ngồi yên lặng trên ghế sofa, anh mới nhớ ra cần phải giải thích đôi câu. Thanh Oanh, hôm nay đều là bạn học cả, chuyện của Tô Kỳ Giao anh không thể làm ngơ. Tôi không muốn vạch trần, chỉ khẽ một tiếng. Tôi cầm đồ ngủ bước vào phòng tắm. Nửa tiếng sau, tôi lau tóc bước ra ngoài, thì thấy Chu Thực Nghiệp đang cầm điện thoại của tôi, vẻ mặt có phần kỳ lạ. Thanh Oanh, sao em lại đặt vé máy bay? Tôi khựng lại một lúc, rồi nhanh chóng phản ứng lại, giật lấy điện thoại. Em không đặt, chắc là tin nhắn quảng cáo từ hãng bay thôi. Tin nhắn đẩy về ấy mà. Chu Thực Nghiệp còn muốn hỏi thêm, nhưng thấy tôi không muốn nói, đành nuốt câu hỏi vào lòng. Dù sao thì tôi chưa từng lừa dối anh, đúng không? Thế là anh đặt điện thoại xuống, khẽ gật đầu rồi chuẩn bị đi rửa mặt, nhưng tôi lại gọi anh lại, rồi lấy từ tủ ra hộp y tế. Lưng anh bị mảnh kính cắt một vết, để em xử lý giúp nhé. Chu Thực Nghiệp hơi bất ngờ, nhưng vẫn ngoan ngoãn ngồi xuống ghế sofa, cởi áo khoác ra để lộ ra vết thương nơi sau lưng. Tuy không nặng, nhưng vì ở lưng nên chẳng ai chú ý. Anh không ngờ tôi lại để tâm đến. Anh nhìn gương mặt chăm chú của tôi khi dùng bông sát trùng, bỗng nhớ đến bức thư lúc nãy. Thanh Oanh, về lá thư hôm nay, sau khi tắm nhớ lau sạch nhé, không sẽ nhiễm trùng đấy. Lần sau đánh nhau thì chú ý chút đi, đừng để bị thương nữa, vì sẽ không còn ai bôi thuốc cho anh đâu. Tôi không cho anh cơ hội để hỏi tiếp. Chu Thực Nghiệp bị ngắt dòng suy nghĩ, không nghe rõ tôi thì thầm điều gì. Anh ngẩng đầu hỏi, em vừa nói gì? Tôi lắc đầu, buộc lại băng gạc, rồi quay lưng bước vào phòng ngủ. Đợi tôi sấy khô tóc xong, Chu Thực Nghiệp cũng đã tắm xong bước ra. Anh vòng tay ôm lấy eo tôi, cúi xuống định hôn, nhưng tôi quay mặt đi, né tránh nụ hôn nóng bỏng ấy. Em muốn ngủ sớm một chút,
Tôi nói thản nhiên. Chu Thực Nghiệp cũng không cưỡng ép. Anh dịu dàng kéo chăn đắp cho tôi, tắt đèn. Hôm sau trời đẹp. Tôi đang rửa mặt thì nghe thấy tiếng ồn ào dưới nhà. Thu dọn xong bước ra, tôi thấy Tô Kỳ Dao dẫn một đám người đến tận cửa. Chu Thực Nghiệp đã đứng ở cửa, nhíu mày, giọng nói cũng quay lại vẻ khó chịu quen thuộc. Cô đến đây làm gì? Tô Kỳ Dao vẫn chưa kịp mở miệng, mấy người anh em phía sau cô ta tươi cười bước lên trước. Nha Nha nói hôm qua anh hùng cứu mỹ nhân, cô ấy cảm kích lắm nên nhất định phải tới tận nơi cảm ơn. Chưa dứt lời, Tô Kỳ Dao như làm ảo thuật, lôi từ sau lưng ra một bó hoa lớn và một món quà được gói rất tinh xảo. Thực Nghiệp, cảm ơn anh hôm qua đã giúp em. Chút lòng thành này, Chu Thực Nghiệp không đưa tay ra nhận, nhưng sắc mặt cũng dịu đi đôi chút. Tô Kỳ Dao thấy vậy liền đưa thẳng bó hoa sang tay tôi, giọng điệu chẳng thể gọi là khách sáo. Đây là Juliet, loại hoa hồng anh Thực Nghiệp thích nhất, phiền cô cắm vào bình giúp luôn nhé. Nghe vậy, Chu Thực Nghiệp khẽ nhíu mày, giọng nói lạnh đi vài phần. Thứ cô thích thì đừng gán lên tên tôi. Còn nữa, Thanh Oanh là vợ tôi, xin cô đừng sai khiến cô ấy như người làm. Không khí trong phòng vì câu nói đó mà trở nên ngột ngạt, chỉ có tôi là mặt vẫn bình thản. Tôi nhìn bó hoa hồng rực rỡ trong tay, lần đầu tiên biết tên của chúng. Juliet sao? Tô Kỳ Dao thích nó, bảo sao anh ta sẵn sàng bỏ tiền khủng để nuôi trồng riêng loại hoa này trong vườn. Nhưng tôi không nói gì cả, chỉ đưa bó hoa cho người giúp việc bên cạnh, dặn vài câu nhẹ nhàng, lấy mấy cái bình hoa trên tủ kính tầng 2 xuống nhé, cắm vào đi. Ánh mắt Tô Kỳ Dao nhìn tôi trở nên đầy ẩn ý. Tôi giả vờ như không thấy, bưng bữa sáng ra ban công. Chỉ cách một cánh cửa sổ, tôi có thể nghe rõ một cuộc trò chuyện trong phòng khách. Thực Nghiệp, đây chẳng phải con hạc giấy hồi cấp 2 em gấp chơi sao? Sao anh còn giữ kỹ trong hộp pha lê thế này? Nếu thích đến vậy thì mai em gấp cho cả hộp luôn nhé. Sao bộ búp bê Barbie lại ở chỗ anh vậy? Em nhớ rõ mình ném nó vào thùng rác rồi mà. Hóa ra là bị anh nhặt lại à? Cái này không phải là chiếc lá phong tụi mình nhặt ở núi Hương Vân sao? Anh còn làm thành đánh dấu sách và giữ lại tận bây giờ à? Nghe tiếng reo hò như lục kho báu của Tô Kỳ Dao, tôi lại nhớ lần đầu đặt chân vào căn biệt thự này, từng hỏi Chu Thực Nghiệp về nguồn gốc những món đồ kia, là mấy món quà tặng hồi mẫu giáo từ em họ nhỏ, nên giữ lại thôi. Lúc ấy tôi thực sự tin vào lời giải thích đó, đến mức đã bỏ qua cảm xúc phức tạp trong đáy mắt anh, những cảm xúc vừa yêu vừa hận, luyến tiếc và không cam lòng ấy, rõ ràng đều liên quan đến tình yêu. Sau một buổi sáng ồn ào như thế, Tô Kỳ Dao chủ động đề nghị mời khách. Chu Thực Nghiệp thẳng thừng từ chối, không cần, nếu cô làm loạn xong rồi thì mời về cho. Tô Kỳ Dao làm như không nghe thấy câu đó, kéo tay anh đi thẳng ra cửa. Đám anh em sợ anh không đi, thuận tay kéo tôi cùng ra ngoài luôn. Cả nhóm lái xe đến khu nghỉ dưỡng suối nước nóng. Tôi ít khi tiếp xúc với bọn họ, nên khó mà hòa nhập được. Mà tôi cũng chẳng muốn chen vào, chỉ ngồi một mình ở góc phòng, nhìn họ cụng ly rôm rả, không khí náo nhiệt. Chu Thực Nghiệp chú ý thấy tôi không thoải mái, liền chủ động đi lấy một ly nước trái cây đưa cho tôi. Tôi vừa định đưa tay nhận, anh đã đứng dậy đi thẳng về phía đám đông. Ly rượu whisky trong tay Tô Kỳ Dao vừa chạm môi, đã bị anh giật lấy. Ngay sau đó là một tiếng quát lớn vang dội khắp phòng. Em bị dị ứng cồn mà còn dám uống rượu, muốn chết đấy à? Tô Kỳ Dao chớp mắt ngây ngô, nhìn anh với vẻ vô tội. Em tưởng là nước trái cây nên lấy nhầm thôi mà. Anh làm gì mà giận thế? Nói xong cô ta cầm luôn ly nước trái cây bên tay phải của anh, rồi uống lấy uống để cười tươi như hoa. Cảm ơn anh nha ngã. Tay Chu Thực Nghiệp vô thức siết lại, nhưng cuối cùng vẫn không nói gì. Anh quay lại chỗ tôi, đưa ly còn lại trong tay cho tôi. Nhìn người trước mặt đầy bối rối và chất lỏng màu vàng trong ly kia, tôi không đưa tay, chỉ cầm túi xách đứng lên, giọng nhẹ nhàng, em không uống rượu đâu, đi ngâm suối nước nóng đây. Lúc ấy Chu Thực Nghiệp mới nhận ra mình đưa nhầm ly. Tâm trí anh toàn là Tô Kỳ Dao, đến mức đưa nhầm rượu cho tôi mà không hay. Anh định mở miệng giải thích, nhưng tôi đã đi xa. Anh chưa kịp nói gì, suối nước ấm áp giúp những dây thần kinh mỏi mệt của tôi được thư giãn. Tôi tựa vào mép tường, nhìn làn hơi nước bốc lên, rồi dần dần thấy buồn ngủ. Lúc nào không hay, tôi đã thiếp đi. Có lẽ do đã quen với sự ồn ào, tôi không nghe thấy tiếng gõ cửa bên ngoài. Chu Thực Nghiệp gọi mấy tiếng không ai trả lời. Lo lắng quá nên trực tiếp đẩy cửa bước vào. Thấy tôi mơ màng, đầu óc choáng váng, tim anh đập mạnh mấy nhịp, vội nhảy xuống nước bế tôi lên. Tôi lơ mơ mở mắt, do mất trọng lực nên bản năng ôm chặt lấy vai anh. Hơi nước mịt mù quanh người, bầu không khí bỗng chốc trở nên mờ ám. Chu Thực Nghiệp không kìm được cúi xuống. Đúng lúc ấy, tiếng bước chân phá vỡ sự yên ả. Tô Kỳ Dao bước vào. Vừa thấy cảnh tượng ấy, nụ cười trên mặt lập tức cứng đờ. Cô ấy cắn chặt môi, đè nén sự bàng hoàng và thất vọng trong lòng, quay người chạy đi, tay nắm siết chặt. Chu Thực Nghiệp đứng sững tại chỗ. Phản xạ đầu tiên là đặt tôi xuống, rồi lập tức đuổi theo, chỉ để lại một câu, cô ấy hiểu nhầm rồi. Anh đi giải thích chút.
hiểu nhầm rõ ràng chúng tôi là vợ chồng hợp pháp. Cho dù có hôn nhau bị bắt gặp, cũng chẳng cần phải giải thích gì cả, chỉ là anh ta vẫn sống trong quá khứ. Vô thức tự đặt bản thân vào vai bạn trai của Tô Kỳ Dao, nên mới vội vã muốn giải thích như thế, một người từng vì yêu mà cam tâm bị thuần hóa. Sao có thể dễ dàng thay đổi được thói quen? Tôi nhìn bóng lưng vội vã rời đi của anh ta, khẽ mỉm cười, rồi mắt đỏ hoe. Tôi quấn khăn, mở cửa sổ cho thoáng khí. Vừa đúng lúc thấy Tô Kỳ Dao lao ra ngoài, cô ấy giật mạnh cửa xe, bị Chu Thực Nghiệp kéo tay lại. Hai người giằng co, lời qua tiếng lại, rõ ràng rơi vào tai tôi bên cửa sổ. Thanh Oai ngủ quên rồi, anh sợ cô ấy bị cảm. Em cần gì phải nổi giận như vậy? Cô ấy là vợ anh mà. Em không có tư cách để giận, vậy anh về mà ở với cô ấy đi. Cần gì phải giải thích với một người yêu cũ như em? Tô Kỳ Dao, em nhất định phải nói kiểu đó sao? Em nói gì? Em chỉ nói sự thật thôi mà. Câu nói ấy vừa dứt, hai người chia tay trong căng thẳng. Tô Kỳ Dao mắt đỏ hoe, gạt tay anh ra, lao lên xe phóng đi. Chu Thực Nghiệp bị bỏ lại, sững người, mất mười mấy giây mới vội vàng lái xe đuổi theo. Tôi nhìn con đường bụi mờ, vắng lặng đến rợn người, rồi lặng lẽ quay lại phòng thay đồ. Lúc tôi thay đồ xong bước ra, mấy người anh em sốt ruột giữ chặt lấy tôi. Sao? Xảy ra chuyện rồi? Anh Nghiệp với họ gặp tai nạn rồi. Cả nhóm vội vã chạy tới bệnh viện thì thấy Chu Thực Nghiệp đang đợi ngoài phòng phẫu thuật. Toàn thân anh ướt sũng, trán dính đầy mồ hôi lạnh túa ra không ngớt, mắt anh đầy hoảng loạn và bất lực. Lần đầu tiên tôi thấy anh ấy thảm hại đến vậy. Mấy người anh em vây quanh, gấp gáp hỏi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Anh ấy vò đầu đầy hối hận, giọng nói nghẹn ngào không che nổi đau đớn. Là lỗi của anh không nên nói những lời đó làm cô ấy giận, cũng không nên để cô ấy lái xe một mình rời đi. Cô ấy chỉ là giận anh nên mới chạy xe nhanh như vậy rồi gặp tai nạn. Nghe anh ta tự nhận hết lỗi về mình, lông mi tôi khẽ run. Nếu đó chỉ là lời nói trong cơn giận, vậy đâu là sự thật? Phải chăng anh ấy vẫn luôn chờ tôi chờ để được làm lại từ đầu? Có lẽ là vậy. Tôi không muốn nghĩ thêm nữa. Y tá vừa lúc đi ra, sắc mặt cực kỳ nghiêm trọng. Bệnh nhân mất máu quá nhiều, ngân hàng máu đang thiếu nghiêm trọng. Có ai nhóm máu O không? Xin giúp khẩn cấp một chút. Mấy người nhìn nhau, ai cũng bối rối. Ai cũng là nhóm máu AB, không ai lên tiếng. Chỉ có Chu Thực Nghiệp là nhóm O. Anh ấy lập tức cởi áo khoác, mặc đồ phẫu thuật vô trùng rồi đi vào phòng mổ. Thời gian cứ thế trôi qua từng phút. Nửa tiếng sau, y tá đỡ Chu Thực Nghiệp với khuôn mặt tái nhợt ra ngoài. Không biết anh ấy đã truyền bao nhiêu máu, mà cả người như không còn chút sức lực, trao đảo ngã vào lòng tôi. Y tá vẫn chưa rời đi, mà tiếp tục hỏi. Tình trạng bệnh nhân đang dần ổn định lại, nhưng vẫn cần thêm 400ml máu. Các anh còn liên hệ được bạn bè nhóm máu O không? Trong lúc chờ đợi, mọi người đã gọi hết nhưng vẫn không tìm được ai có cùng nhóm máu. Không khí nặng nề bao trùm. Chu Thực Nghiệp lo đến phát điên, gắng gượng đứng dậy. Chỉ cần thêm 400ml thôi đúng không? Tôi sẽ hiến tiếp. Y tá kinh ngạc quay đầu nhìn anh ấy. Anh đã hiến đến 600ml rồi, còn muốn hiến nữa sao? Mấy người anh em sắc mặt cũng tái đi, vội vàng lên can ngăn. Anh Nghiệp, anh đừng hiến nữa, để em nhờ thư ký công ty xem thử có ai cùng nhóm máu có thể đến giúp không. Chu Thực Nghiệp chỉ khẽ lắc đầu. Trong giọng nói anh ấy đầy cố chấp. Cô ấy không đợi được lâu đến nói thế rồi đâu. Anh ấy xắn tay áo lên, lộ ra vết kim xanh nhạt. Thấy dáng vẻ cố chấp ấy, tôi cuối cùng cũng không nhịn được lên tiếng. Bác sĩ vẫn đang hết sức cứu chữa, có thể liên hệ bệnh viện khác điều máu về. Anh không cần phải như vậy. Chu Thực Nghiệp khựng lại một chút, nhưng không trả lời, quay người bỏ đi. Nhìn bóng lưng anh ấy kiên quyết bước vào phòng mổ. Mọi người đều im lặng. Vài người anh em thở dài thườn thượt, trong giọng nói đầy bất lực. Hễ dính tới Tô Kỳ Dao là anh Nghiệp là như phát điên luôn vậy. Hồi trước cũng vì cô ấy đánh nhau đến gãy chân, nằm viện 3 tháng liền. Ra viện xong còn tìm người tính sổ. Đúng là hồi cấp 3, vì muốn giành được sợi dây chuyền cô ấy thích, anh ấy còn cược nhảy dù từ độ cao 5.000 mét, thiết bị trục trặc suýt mất mạng. Giờ thì không màng mạng sống để cứu cô ấy. Thế mà tôi còn tưởng trong lòng anh ấy vẫn có dao nên mới giúp gán ghép lại. Kết quả thì họ người một câu, kẻ một lời, hoàn toàn quên mất tôi vẫn đang đứng bên cạnh, nghe những chuyện quá khứ từ miệng họ. Tôi bỗng cảm thấy mơ hồ. Cho đến khoảnh khắc này, tôi mới nhận ra cái suy nghĩ khi đứng dậy trong hôn lễ hôm ấy. Thật nực cười biết bao. Làm gì có chuyện người đến sau lại có thể sưởi ấm được trái tim đã đóng băng. Yêu là yêu, không yêu là không yêu. Ngay từ đầu tôi đã đánh cược sai rồi. Thế nên giờ đây, đối mặt với kết cục trắng tay này, tôi cũng chấp nhận. Không biết đã qua bao lâu, đèn báo trong phòng phẫu thuật dần tắt. Bác sĩ đẩy hai người ra khỏi phòng, tất cả mọi người thót tim, vội vây lại. Bác sĩ lau mồ hôi, nhìn Chu Thực Nghiệp đã hôn mê, khẽ thở dài cảm thán. Hai người là người yêu à? Chàng trai si tình như vậy,
hiếm gặp lắm rồi. Tôi lặng lẽ đứng cuối cùng, ngước nhìn ánh đèn chói mắt trên đầu, không nói một lời, chỉ đến trưa ngày hôm sau, Chu Thực Nghiệp mới lờ mờ tỉnh lại. Anh ấy vẫn chưa hoàn toàn tỉnh táo, câu đầu tiên thốt ra là: "Tô Kỳ Dao, ca phẫu thuật của cô ấy thuận lợi chứ? Tình hình sao rồi? Cô ấy tỉnh chưa?" Nhìn dáng vẻ hoang mang ấy, tôi, người thức trắng đêm, gật đầu khẽ, giọng tôi khàn đặc: "Bác sĩ nói không sao cả, nghỉ ngơi mấy tháng là ổn." Nghe đến đó, hòn đá đè nặng trong lòng Chu Thực Nghiệp cuối cùng cũng được gỡ xuống, nhưng anh ấy vẫn chưa yên tâm. Vén chăn lên định xuống giường, nói là muốn đích thân đi xem thử. Tôi khuyên thế nào anh ấy cũng không nghe, cuối cùng cũng nhờ y tá vừa đến truyền nước ngăn lại được. Anh ấy nhìn túi thuốc to đùng kia, ánh mắt thoáng qua chút lo lắng, trong lòng chỉ tràn đầy nỗi bất an vì Tô Kỳ Dao. Sau nửa phút do dự, anh ấy nhìn thấy giỏ trái cây trên tủ, cuối cùng cũng tìm được cái cớ: "Thanh Oanh, hôm qua anh gọi điện cho cha mẹ Tô Kỳ Dao rồi. Họ đã bay đêm về nước, giờ chắc đã đến bệnh viện rồi. Em giúp anh mang giỏ trái cây đến chào hỏi họ, tiện thể xem tình hình của cô ấy luôn." Tôi lặng lẽ nhìn anh ấy, một lúc lâu sau mới khẽ đáp: Tôi xách giỏ trái cây, rời khỏi phòng bệnh. Tô Kỳ Dao nằm ngay tầng trên. Tôi vừa định gõ cửa thì phát hiện cửa chỉ khép hờ. Qua khe hở, tôi nhìn thấy Tô Kỳ Dao đang ngoan ngoãn nằm trong lòng một người đàn ông xa lạ. Giọng cô ta ngọt lịm: "Anh Nghiêm, anh nói sẽ dẫn em gặp phụ huynh. Sao chỉ có mình anh đến?" "Anh định dẫn họ đến rồi, nhưng em đang bệnh nặng chưa khỏi, không đúng lúc cho lắm. Chờ em xuất viện rồi, anh sẽ đưa em về, được không?" Nghe đoạn hội thoại này, tôi siết chặt nắm tay. Tô Kỳ Dao đã có người yêu, còn sắp gặp phụ huynh. Đúng lúc đó, bác sĩ đi kiểm tra phòng đẩy cửa làm vào, hai người bên trong hoảng hốt. Tô Kỳ Dao ngẩng đầu thấy tôi, sắc mặt lập tức thay đổi. "Sao cô lại đến đây?" Tôi không trả lời, chỉ đặt giỏ trái cây xuống đất, quay người bước xuống lầu. Tô Kỳ Dao kéo theo thân thể còn yếu đuổi theo, chặn tôi lại ở cầu thang. "Cô định về Mec với Thực Nghiệp sao?" Tôi quay đầu nhìn cô ta, thấy rõ nét hoảng loạn thoáng qua trên mặt, giọng tôi lạnh lùng: "Cô có bạn trai rồi, vì sao vẫn bám lấy Chu Thực Nghiệp không buông?" Nghe vậy, Tô Kỳ Dao nhướng mày cười khẩy, rất nhanh khôi phục vẻ bình tĩnh thường ngày. "Thì tôi cứ muốn bắt cá hai tay đấy, muốn chơi đùa họ trong lòng bàn tay, thích hưởng thụ tình cảm của họ. Cô nhìn không ra sao? Cô nhất định phải dẫm đạp lên tấm chân tình đó sao?" Thấy vẻ mặt phẫn nộ của tôi, Tô Kỳ Dao bật cười kiêu ngạo, giọng điệu đầy vẻ khoe khoang: "Vì tôi có đủ tư cách khiến họ phát cuồng mà. Ngay cả thiên chi kiêu tử như Chu Thực Nghiệp cũng không ngoại lệ, sao nào cô ghen à? Thôi thì cứ thừa nhận thẳng thắn đi, biết đâu tôi vui vẻ còn chịu chỉ bảo cho vài chiêu." Bộ dạng ngông cuồng tự cho là đúng của cô ta khiến tôi nhất thời không thể nói nên lời. Sự im lặng ấy lại càng khiến Tô Kỳ Dao đắc ý. Cô ta đánh giá tôi từ đầu đến chân, ánh mắt cuối cùng dừng lại trên chiếc nhẫn cưới trên tay tôi. Cô chẳng qua chỉ là kẻ nhặt được đồ bỏ đi, dựa vào đâu mà tranh với tôi? Để tôi nói cho mà biết, năm đó tôi căn bản không ra nước ngoài, chỉ là hôm trước đi chơi với hai đàn anh, uống hơi quá chén thôi. Nếu không phải Chu Thực Nghiệp giận dỗi, thì cả đời này cô cũng không có cơ hội làm vợ anh ấy. Cơn tức bị đè nén bao lâu nay, cuối cùng cũng bùng phát. Tôi không nhịn được, giơ tay tát Tô Kỳ Dao một cái. Cái tát đó không hề mạnh, nhưng Tô Kỳ Dao lại như bị đánh trọng thương, trượt chân ngã thẳng xuống cầu thang. Tôi còn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra thì đã bị Chu Thực Nghiệp vừa ra khỏi thang máy xô ra. Anh ấy bước nhanh xuống cầu thang, vẻ mặt đầy lo lắng ôm lấy Tô Kỳ Dao, bị bầm tím khắp người, ánh mắt nhìn tôi đầy giận dữ. Cô ấy đâu có đắc tội gì, tại sao lại ra tay nặng như thế? Tô Kỳ Dao cố tình đưa bàn tay ửng đỏ lên, tựa vào lòng anh ấy, nước mắt như mưa. "Thôi bỏ đi, chắc là Thanh Oanh giận vì em là người yêu cũ của anh, cảm thấy ấm ức thôi, em không trách đâu. Chúng ta đi thôi." Mấy lời đó lập tức chặn đứng mọi lời muốn nói trong cổ họng tôi. Nhìn gương mặt dần tối sầm lại của anh ấy, tôi biết giờ có giải thích gì cũng vô ích rồi. Sự im lặng này rơi vào mắt Chu Thực Nghiệp chính là sự mặc nhận. Anh ấy thất vọng rời đi, bế người ấy bỏ đi, không ngoái lại nhìn tôi dù chỉ một lần. Rời bệnh viện xong, tôi nhận được cuộc gọi từ bên dịch vụ, họ nói visa đã hoàn tất. Tôi lấy lại tất cả giấy tờ và bắt đầu thu dọn hành lý. Tờ lịch trên bàn mỗi ngày bị xé đi một tờ. Rất nhanh đã đến cuối, một năm nữa lại sắp trôi qua. Tôi cũng sắp rời khỏi thành phố này, nơi đã sống hơn 20 năm qua. Trong suốt một tuần đó, Chu Thực Nghiệp không về nhà lấy một lần. Ngược lại, Tô Kỳ Dao ngày nào cũng gửi tin nhắn khiêu khích. Đếm ngược ngày thứ 7, cô ta gửi một đoạn video Chu Thực Nghiệp đang quỳ dưới đất xoa chân cho cô ta, động tác vô cùng dịu dàng. Tôi vừa xem, vừa ném hết những món đồ từng mua cho anh ấy vào thùng rác. Đếm ngược ngày thứ 5, cô ta lại gửi vài tấm ảnh. Chu Thực Nghiệp mang cả hộp trang sức đến, tự tay đeo nhẫn cho cô ta. Tôi tiện tay đập nát ảnh cưới, ném thẳng vào lửa. Ngày thứ 3 đếm ngược là một đoạn ghi âm.
Chu Thực Nghiệp khi ngủ vẫn còn lẩm bẩm tên cô ấy, giọng nói chân thành và dịu dàng. Tôi đem toàn bộ quà cưới anh ấy từng tặng, đóng gói gửi đến tổ chức từ thiện. Căn biệt thự từng được xem là giấc mơ của tôi, giờ cũng dần bị thu lại. Hành lý ít ỏi của tôi cuối cùng cũng đã chuẩn bị xong. Người giúp việc thấy cảnh tượng đoạn tuyệt như vậy đều lo lắng hỏi han, họ mấy lần hỏi tôi có chuyện gì. Tôi cười nhẹ, giọng điệu thoải mái, ly hôn thôi mà. Tiên sinh đồng ý sao? Đồng ý chưa? Tôi không biết, nhưng tôi đoán Chu Thực Nghiệp lúc này nếu thấy đơn ly hôn đó chắc sẽ rất vui. Dù sao trong tim và trong mắt anh ấy giờ chỉ có Tô Kỳ Giao. Ngày đếm ngược thứ 2, Tô Kỳ Giao lại gửi tin nhắn. Lần này ống kính không quay về phía Chu Thực Nghiệp mà là cha mẹ của anh ấy. Nhìn tấm ảnh 3 người quây quanh giường bệnh, cười nói vui vẻ. Tôi không thấy có cảm xúc gì, vẫn không trả lời tin nhắn, thay vào đó mở danh bạ Tô Kỳ Giao, Chu Thực Nghiệp và tất cả những người liên quan đến họ. Tôi xóa hết. Ngày rời đi, tuyết bắt đầu rơi. Tôi mang hết những quyển nhật ký và những lá thư tình chưa từng gửi ra khu vườn. Ngọn lửa màu cam chiếu sáng gương mặt tôi, thiêu rụi những tâm sự của tuổi thanh xuân. Từng dòng từng chữ, tôi ngẩng đầu nhìn những bông tuyết rơi đầy trời, nghĩ không biết tuyết còn rơi bao lâu mới phủ hết được đống tro tàn này. Đang ngẩn người suy nghĩ, cánh cửa đóng chặt đột ngột mở ra. Chu Thực Nghiệp đã lâu không xuất hiện, trở về, bước chân vội vã. Anh ấy nhìn người đang ngồi dưới đất một cái, rồi bước vào phòng khách. Khi trở ra, anh ấy dừng lại bên cạnh tôi, nhìn những phong thư màu hồng nhạt. Anh ấy bất giác nhớ đến bức thư hôm họp lớp. Trái tim lạnh giá bấy lâu, cuối cùng cũng dần mềm lại. Dạo này anh bận, đợi vài hôm nữa xong việc, chúng ta nói chuyện một lần đi. Nói chuyện gì? Ly hôn à? Tôi bật cười, ngước mắt nhìn anh ấy, giọng điệu vô cùng thản nhiên. Không cần nữa. Thứ anh muốn nhất, thật ra tôi đã đưa cho anh từ 1 tháng trước. Đưa rồi. Gì cơ? Chu Thực Nghiệp định hỏi tiếp, thì điện thoại đổ chuông. Anh ấy mở ra xem tin nhắn, khóe môi vô thức nở nụ cười. Nhìn thấy biểu cảm của anh ấy, tôi ném những lá thư tình cuối cùng vào đống lửa. Đứng dậy, tà váy bung xòe, che khuất đống lửa đang cháy sau lưng. Chu Thực Nghiệp nhắn tin xong, đống thư tình cũng vừa cháy hết. Anh ấy đã quên mất định hỏi gì ban nãy. Tôi đích thân tiễn anh ấy ra cửa, giúp anh mở cửa xe. Một cơn gió lạnh thổi tới. Chu Thực Nghiệp thấy tôi mặc quá mỏng, lặng lẽ bảo tôi vào nhà, đừng để lạnh, nhưng tôi vẫn kiên quyết tiễn anh ở cửa. Qua cửa sổ xe, Chu Thực Nghiệp thấy tôi giơ tay vẫy nhẹ, khẽ nói điều gì đó. Anh ấy không nghe rõ, nhưng chắc cũng chỉ là đi đường cẩn thận, như mọi khi thôi. 3 năm qua, tôi đã nói câu đó không biết bao nhiêu lần, vậy nên anh ấy cũng không để tâm lắm. Xe khởi động, rất nhanh đã khuất khỏi tầm mắt. Tôi đứng lặng giữa tuyết rất lâu, mới quay lại phòng ngủ, mặc áo khoác, xách hành lý xuống lầu. Tuyết rơi càng lúc càng dày, từng bông đậu lên tóc tôi, nhìn từ xa trông như tóc bạc vậy. Xe taxi dừng trước cổng biệt thự. Trước khi lên xe, tôi ngoái đầu nhìn lại một lần cuối, rồi khẽ lặp lại câu nói mà anh ấy không nghe rõ ban nãy. Tạm biệt tình yêu, cuộc sống mới sẽ bắt đầu đơm hoa, kết trái.